Theo các tài liệu cho biết, người Ai Cập cổ đại đã xây dựng các kim tự tháp ở Giza vào khoảng 2.500 năm trước công nguyên, nhưng luận điểm này bộc lộ một vài sơ hở. Thứ nhất, theo ước tính của các nhà khoa học, người Ai Cập phải dùng khoảng 2,4 triệu khối đá, trung bình mỗi khối nặng từ 2 đến 4 tấn, thậm chí một số khối đá có trọng lượng lên tới 15 tấn. Giữa mênh mông biển cát, làm thế nào người Ai Cập cổ đại có thể vận chuyển các khối đá để xây dựng nên những kim tự tháp khổng lồ như vậy? Nhiều giả thuyết và suy đoán khác nhau đã được đưa ra để giải thích cho bí ẩn này, nhưng nhìn từ góc độ kiến trúc và xây dựng, những phương pháp ấy chưa thực sự thuyết phục. Thứ hai, tổ hợp kim tự tháp Giza cũng được thiết kế và xây dựng hoàn toàn khác biệt. Chúng hoàn toàn không có hệ thống khung bên trong, mà chính những khối đá được đo đạc chính xác đã tạo độ ổn định và bền vững cho kim tự tháp. Các kim tự tháp này cũng không có những biểu tượng tôn giáo hay chữ tượng hình bên trong, làm dấy lên nghi hoặc nó không phải được xây dựng bởi người Ai Cập cổ vốn luôn chạm khắc các ký tự trong hầm mộ. Thêm nữa, thoạt nhìn người ta cho rằng kim tự tháp có 4 mặt, nhưng kỳ thực nó có 8 mặt. Kim tự tháp Giza từ đáy cho đến đỉnh đều có một đường lẫm xuống khoảng từ 0,5 đến 1 độ, khiến bề mặt bị phân đôi tạo thành một bề mặt kim tự tháp đặc biệt với 8 mặt khác thường. Đây là một kỹ thuật mà chúng ta cũng khó làm được với trình độ khoa học kỹ thuật hiện nay. Thứ ba, vị trí của quần thể kim tự tháp Giza là hết sức đặc biệt. Nó nằm chính xác trên tọa độ giao nhau giữa kinh tuyến và vĩ tuyến dài nhất thế giới. Điều này đồng nghĩa kim tự tháp Giza nằm ở vị trí trung tâm lục địa trên trái đất. Các nhà thiên văn cũng chỉ ra rằng quần thể kim tự tháp Giza hướng về đúng điểm cực bắc của trái đất. Cho đến hiện nay, mặc dù được xây dựng cách đây hàng nghìn năm, nhưng đây là công trình hướng cực bắc chuẩn nhất thế giới. Câu hỏi đặt ra là, con người cổ đại cách đây hơn 2.000 năm, làm sao có thể có được trình độ định vị và quan trắc chính xác đến như vậy? Để lý giải cho các đặc điểm khác thường nêu trên, hai sử gia George Cannon và Malcolm Hutton đã đưa ra một quan điểm khác về niên đại của kim tự tháp Giza. Hai ông cho rằng tượng nhân sư vĩ đại của Giza được đặt trước các kim tự tháp phải được chạm khắc từ một tảng đá tự nhiên trước khi bị cát của khu vực xung quanh bao phủ. Trong một cuộc phỏng vấn với Everest, Cannon đã nói, nhân sư phải được chạm khắc khi không có cát ở đó, bạn không thể khắc một tảng đá khi nó ở dưới cát. Thời điểm thỏa mãn tiêu chí này là khoảng 12.000 năm trước, và người Ai Cập cổ đại khi đó không ở đó. Mặt khác, các nhà khảo cổ còn phát hiện ra rằng lớp trầm tích dày tới 4,3 mét quanh nền kim tự tháp chứa nhiều vỏ sò hóa thạch, có niên đại tới gần 11.600 năm tuổi. Những điều này ẩn ý rằng các kim tự tháp và nhân sư phải được xây dựng cách đây ít nhất 12.000 năm và có thể đã tồn tại ở đó trước khi bắt đầu kỷ băng hà. Theo giáo sư Cannon, sự khác biệt đáng kể về thời gian này cũng có nghĩa là các ngôi mộ khổng lồ không được xây dựng bởi người Ai Cập cổ đại. Theo sách lịch sử văn minh thế giới cho biết, người ta phát hiện ra rằng khi đem những đồng tiền hoang rỉ vào bên trong kim tự tháp, sau hơn 1 tháng những đồng tiền đó lại sáng loáng trở lại. Hoa quả tươi được đem vào trong kim tự tháp để nửa tháng vẫn còn giữ được độ tươi, không hề mất nước hay bị khô héo. Do đó, rất có thể người Ai Cập cổ đại chỉ đơn thuần phát hiện ra khả năng bảo quản tuyệt vời của công trình này nên đã mang các xác ướp vào trong đó. Họ sau đó có tìm hiểu, nghiên cứu và xây dựng thêm một số phiên bản nhỏ hơn. Giới khảo cổ phát hiện rất nhiều các hài cốt của chủng người khổng lồ với niên đại 12.000 năm, cùng thời điểm được cho là đã xây dựng đại kim tự tháp trên khắp thế giới. Chiều cao của họ khi còn sống được xác định là khoảng từ 4 đến 12 mét. Hai nhà sử học tin những cấu trúc khổng lồ này có thể đã được xây dựng từ lâu bởi một nền văn minh cổ đại tiên tiến hơn tồn tại ở đâu đó, có lẽ là Atlantis. Ông Cannon nói, tôi đã thực hiện một số nghiên cứu và phát hiện sự liên hệ giữa kim tự tháp đến một lục địa bị nhấn chìm. Nó có thể là Atlantis. Khi Atlantis chìm, họ đã di tản khắp nơi, có lẽ một nhóm đã tới Ai Cập. Và tất nhiên, họ hoàn toàn đủ trình độ và khả năng công nghệ để xây dựng lên các kim tự tháp như chúng ta đã thấy. Không ai khác có thể làm được điều này, nó đòi hỏi công nghệ rất cao. 3 kim tự tháp nhỏ hơn ở Giza có thể được xây dựng bởi người Ai Cập vì chúng có thể được xây dựng bởi con người. Tuy nhiên, việc cho rằng 3 kim tự tháp lớn nhất với 2.250.000 khối đá, trong đó có một số khối nặng lên tới 250 tấn do người Ai Cập xây dựng là hoàn toàn không hợp lý. Chúng ta thậm chí không thể di chuyển chúng với tất cả các thiết bị chúng ta có hiện nay. Vì vậy, nền văn minh chúng ta đang nhắc tới thậm chí còn có trình độ cao hơn nhiều. Việc tồn tại các nền văn minh tiên tiến khác trước nền văn minh lần này của chúng ta không hoàn toàn chỉ dừng lại ở góc độ giả thuyết. Các nhà khảo cổ đã phát hiện rất nhiều các di chỉ về cổ vật kỳ lạ chứng minh cho luận điểm này. Chẳng hạn như, vào tháng 6 năm 1968, nhà sưu tập William ở Utah, Mỹ tìm thấy một tảng đá dày 5 cm. Trên đó có hóa thạch của một dấu dài của con người, kèm theo một dấu vết khác vô cùng đặc biệt, hóa thạch một chú bò ba thùy bị dày dẫm xuống. Điều này khiến cho các nhà khoa học vô cùng bối rối, bởi bò ba thùy là một loài sinh vật đã biến mất vào cuối kỷ Permi cách đây khoảng 250 triệu năm. Làm sao con người có thể giảm lên một tinh linh đã biến mất cách đây hàng trăm triệu năm, lại đặc biệt là người đi giày? Hóa thạch của dấu giày có niên đại hàng trăm triệu năm. Làm sao tất cả những điều này lại là sự thật? Theo kiến thức phổ thông, Galileo Galilei, người đã phát minh ra kính viễn vọng vào năm 1609 tại Italia,
cho biết một hòn đá với niên đại 30.000 năm tìm thấy ở Peru được chạm khắc hình người với trang phục hiện đại, trên tay cầm một chiếc kính viễn vọng đang quan sát các chòm sao, hành tinh và sao chổi. Một số hòn đá còn miêu tả những cảnh tượng như cấy ghép nội tạng và mổ đẻ ngày nay. Điều này nếu hiểu theo thuyết tiến hóa thì quả thực không thể lý giải được. Trong một ví dụ ấn tượng khác, năm 1972, một nhà máy của Pháp đã nhập khẩu quặng uranium từ Oslo, Cộng hòa Gabon, châu Phi. Trước sự ngạc nhiên của họ, các kỹ sư đã phát hiện uranium đã được sử dụng và đã tới hiện trường khảo sát. Địa điểm của mẫu quặng là một lò phản ứng hạt nhân cỡ lớn, tồn tại từ 1,8 tỷ năm trước và hoạt động gần 500.000 năm. Cấu trúc của lò hiện đại và được bố cục hợp lý đến mức con người thời nay chưa thể tạo dựng được. Còn nhiều cái tích cổ khó giải thích như trên nằm rải rác khắp nơi trên thế giới. Nhiều nhà khoa học dũng cảm đã thừa nhận rằng có những nền văn minh thời tiền sử khác nhau đã từng tồn tại và biến mất nhiều lần trong lịch sử của loài người. Cuối cùng, sự thật về nguồn gốc của chúng ta có vẻ hoàn toàn khác xa với những điều được giải thích thông thường qua các bộ sách giáo khoa, rằng chúng ta là loài người văn minh hiện đại duy nhất từ trước tới nay trên địa cầu này và chúng ta vốn tiến hóa từ người vượn. Chỉ những ai dám vượt lên những nhận thức thiên kiến, đón nhận và suy xét một cách lý trí những phát kiến và hành tụ khảo cổ mới có thể nhận thức được những điều thực sự chân chính.